Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc băng đô thắt bím như thế này nhá. Nó rất là đơn giản thôi. Nguyên liệu mình sử dụng cho sản phẩm này đó là len wool, kim móc 2.5. Mình cần sử dụng đến kéo, kim khâu và thước đo. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc cho mình một cái chuỗi bính bắt đầu. Đây ạ. Một mũi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Các bạn móc lỏng tay thôi, không cần phải siết tay đâu. Hàng thứ nhất thì các bạn sẽ móc từ mũi bính thứ hai trở đi nhá. Và các bạn sẽ móc ra phía cái dây lưng của chuỗi bính này, để cái mũi móc của mình nó được chắc và cái đầu khi bắt đầu của mình nó cũng sẽ được đẹp hơn. Các bạn sẽ móc 10 mũi lửa kép giúp mình. Mình sẽ móc vào cái dây này. Rồi móc mũi nửa kép ạ. Tiếp theo hai, các bạn móc tương tự 7 mũi nửa kép nữa nhé. Hàng thứ hai các bạn sẽ móc một mũi bính này, xong mình quay đầu. Các bạn sẽ móc mũi chân sau giúp mình nhá, tức là mình sẽ móc vào phía dây phía trong này, thay vì là mình móc cả hai dây như bình thường thì các bạn sẽ móc vào mũi đầu tiên đấy nhá, tính như mũi đầu tiên luôn. Một mũi, 2, 3, 4, 5 mũi lửa kép. Rồi mình sẽ móc vào 15 mũi bính á. Sau đó các bạn sẽ móc tiếp 5 mũi nửa kép chân sau vào 5 mũi tiếp theo. Mình xin lỗi ạ. Sau đó thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi bính đầu tiên. Cái mũi bính đầu tiên đây nhá. Các bạn đi qua cái dây này luôn. Mình móc một trượt. Sau đó thì các bạn sẽ móc tiếp 5 mũi nửa kép vào chân sau giúp mình. 1, 2, 3, 4, 5. Đã xong hàng thứ hai ạ. Hàng thứ ba mình sẽ móc một mũi bính này. Sau đó các bạn quay đầu. Mình có thể giữ cái này xuống phía dưới để mình dễ móc hơn. Các bạn cũng sẽ móc mũi chân sau ạ. Cả cái này thì các bạn sẽ móc hết là mũi chân sau nhé. Mình sẽ móc 5 mũi nửa kép. 1, 2, 3, 4, 5. Sau 5 mũi này thì các bạn sẽ móc vào cái vòng tròn này giúp mình là 16 mũi đơn ạ. Thế ạ. 1, 2, 3, 4, 5. Sau khi được 16 mũi đơn như thế này thì các bạn sẽ móc 5 mũi nửa kép vào 5 mũi nửa kép tiếp. Mình móc chân sau. 1, 2, 3, 4,
5. Và kết thúc hàng thứ 3. Sang hàng thứ 4, mình sẽ móc một mũi bính và móc 5 mũi nửa kép. 1 2 3 4 5. Sau đó các bạn sẽ móc 15 mũi bính ạ. Chỉ duy nhất là cái hàng thứ 2 thì các bạn sẽ móc mũi trượt thôi. Còn cái hàng này thì các bạn sẽ không móc mũi trượt nhé, mà các bạn sẽ móc luôn 5 mũi nửa kép vào 5 mũi tiếp bên này giúp mình. Đây ạ. Mũi nửa kép tiếp mình sẽ móc luôn 5 mũi. 2 3 4 5 là xong hàng này ạ. Sang hàng thứ 5. Hàng thứ 5 mình sẽ đi lên một mũi bính, quay đầu. Các bạn làm giống hàng 2. Các bạn sẽ làm giống hàng 3. Thì đầu tiên cũng là 5 mũi nửa kép. 2 3 4 5. Sau đó mình sẽ móc 16 mũi đơn vào cái khoảng trống này. Mình sẽ móc nhanh nhé. Đây là 16 mũi đơn vào trong cái khoảng trống này. Thì các bạn sẽ lại móc tiếp 5 mũi nửa kép vào 5 mũi sau bên phía này ạ. Và cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc lặp lại cái hàng 4, hàng 5, đó là cái hàng như thế này, cho đến khi nào các bạn đo cái phần này. Các bạn đo cái phần này nó vừa với cái vòng đầu ấy của bé hoặc của bạn thì các bạn sẽ dừng lại. Mình có một lưu ý là khi mà các bạn đo cái kích thước bên cạnh này, các bạn nên kéo nó căng ra một chút để giảm cái tỷ lệ gião, và khi mà các bạn sử dụng ấy, nó sẽ ôm vào đầu nhiều hơn, tránh việc làm các bạn đo vừa xong rồi đến lúc nó sẽ hơi gião và nó sẽ bị lỏng ấy ạ. Nếu mà các bạn các bạn làm cho người nhà ở bên cạnh hay chính mình thì các bạn có thể ướm thử lên trên đầu của mình để xem cảm nhận khi nào thì nó ok. Trừ đi một chút để cho mình móc cái phần 1-2 hàng này và cái khoảng cách khi mà mình đóng cái băng đô lại á. Thì hàng cuối cùng các bạn sẽ móc giúp mình là 10 mũi nửa kép. Ở đây mình đã móc một bính rồi. Thì sau khi kết thúc hàng trước nó sẽ như thế này. Thì mình sẽ móc thêm một mũi bính. Rồi quay lại, các bạn móc 5 mũi nửa kép. 1 2 3 4 và 5 mũi. Sau đó thì các bạn sẽ sang luôn ngay phía bên này. Các bạn móc 5 mũi nửa kép giúp mình. 1 2 3
4 5. Mình kết thúc ở đây ạ. Tại cái đầu mà mình bắt đầu móc ấy, hàng đầu tiên ấy các bạn sẽ khâu giúp mình một cái cúc như thế này nhá. Sau đó thì mình sẽ luồn để tạo cái thắt thôi ạ. Đấy ạ, các bạn có thể nhìn cái vòng đầu tiên, vòng thứ hai mình sẽ lồng qua. Sau đó lại tiếp tục lồng cái thứ ba qua cái thứ hai, cái thứ tư, cái thứ năm. Cứ như vậy các bạn sẽ lồng cho đến luồn qua thắt cho đến cái cuối á. Đến cuối cùng mình luồn qua cái cúc để chốt lại như thế này là mình đã hoàn thiện xong rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.